Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi mọi chuyện kết thúc, Trần Trường Sinh không quên tạ ơn Kim Ngọc Luật vì đã ra mặt giữ lại Quốc giáo học viện trước vó ngựa của Thiên Hải gia. Tiếp theo đây, vị tiền bối này vậy mà đồng ý lưu lại Quốc giáo học viện làm người gác cổng. Tối đó, khi Trần Trường Sinh trở về phòng ngủ thì phát hiện bùa cảnh báo đã được kích hoạt. Những tưởng có thích khách tập kích thì ai dè bước vào phòng lại bắt gặp một mỹ nữ xinh đẹp đang ngủ trên giường mình. Đường là đệ nhất nữ quan mà Vũ lại mò lên giường nam chính ngủ chùa. Vốn dĩ, cô nàng muốn đến xem náo nhiệt giữa Quốc giáo học viện và Thiên Hải gia, nhưng đang xem giữa chừng thì cơn buồn ngủ ập tới, vậy là ngủ quên luôn trên giường Trần Trường Sinh. Mãi đến khi hắn trở về phòng thì Mạc Vũ mới tỉnh dậy, vẫn là bài ca cũ, nữ quan này yêu cầu nam chính phải giải trừ hôn ước với nữ thần Từ Hữu Dung. Tưởng Trường Sinh nhát gan, ai dè, thanh niên cứng vô cùng, hắn dõng dạc tuyên bố bao giờ chính chủ đến thì mới bàn, rồi chốt hạ bằng một pha đuổi khách thẳng thừng không nể nang ai. Mời ngài đi cho, tại hạ không buồn nói thêm nửa lời. Sau khi trở về, Mạc Vũ lập tức bị Đại Chu Thánh hậu dằn mặt vì đã tự ý giật dây các âm mưu nhắm vào Trần Trường Sinh và Quốc giáo học viện. Đáng chú ý, Thánh hậu nhận ra thiếu niên họ Trần này có nét rất giống tiên đế. Đồng thời bà đoán rằng có bàn tay kẻ khác sắp đặt, cho nên đã quyết định ban cho Trần Trường Sinh sự bình yên đến kỳ đại triều thí. Bà muốn xem một kẻ thậm chí chưa thể tu hành sẽ vùng vẫy ra sao để đứng đầu bảng. Đúng lúc này, Thanh Vân bảng bất ngờ công bố xếp hạng mới giữa mùa thu khiến toàn lục địa ngỡ ngàng. Cả ba học sinh Quốc giáo học viện đều có tên. Hiên Viên Phá dù đang thương tích vẫn lọt top 148, Đường Tam Thập Lục thăng lên top 32 và cú sốc lớn nhất mang tên Lạc Lạc Điện Hạ khi nàng nhảy vọt từ hạng 9 lên tận vị trí Áo quân. Hiện tại nàng chỉ xếp sau Từ Hữu Dung. Ngay khi phe Quốc giáo học viện đang ở đỉnh cao vinh quang, giáo chủ Mai Lý Sa bước ra và ném một quả bom làm chấn động dư luận. Ông công khai tuyên bố Trần Trường Sinh sẽ đoạt hạng nhất tại đại triều thí sắp tới. Lời tuyên cáo hoang đường này lập tức khiến những thiên tài khắp lục địa sụp sôi. Những kẻ kiêu ngạo như Trang Hoán Vũ thì phẫn nộ vô cùng, kẻ lạnh lùng như Thiên Hải Thắng Tuyết thì gạt đi, còn những người điềm tĩnh như Cẩu Hàn Thực thì dùng toán học suy luận và khẳng định việc một kẻ chưa tẩy tủy có thể vượt ranh giới sinh tử để đoạt giải nhất trong 3 tháng là điều bất khả thi. Về phần Trường Sinh, sợ vô vàn áp lực nặng nề và những nỗ lực tẩy tủy liên tục thất bại, hắn chợt tìm thấy một ý tưởng táo bạo từ cuốn Tọa Chiếu Tứ Kinh. Dưới ánh sao đêm, một tia hy vọng mỏng manh nhằm phá vỡ nghịch cảnh sinh mệnh đã chính thức lóe lên. Để tìm lời giải cho bài toán sinh tử, Trần Trường Sinh đã mạo hiểm hỏi thăm vị phu nhân bí ẩn ở Bách Thảo Viên về lối vào gặp Hắc Long. Thánh hậu chỉ để lại một chữ băng trên bàn đá. Bằng tư duy logic sắc bén, nam chính của chúng ta lần theo nguồn gốc những xe chở băng mùa hè của kinh đô, tính toán bản đồ mạch nước ngầm và tìm ra lối vào giam giữ Hắc Long chính là chiếc giếng cạn tại Bắc Tân Kiều. Nơi đây gắn liền với truyền thuyết oai hùng nhưng cũng đầy dối trá về việc vườn chi sách lừa gạt và giam cầm ác long năm xưa. Không lâu sau, Trần Trường Sinh đã có mặt ở miệng giếng. Nhảy xuống đáy giếng không trọng lực, hắn mau chóng gặp lại Hắc Long, bỏ qua pha xưng hô nhầm long đại gia, suýt thì bị long uy đè bẹp. Hắn bắt đầu học ngôn ngữ của loài rồng. Dù cạn kiệt tâm thần và thời gian vô cùng quý giá trước thềm đại triều thí, Trần Trường Sinh vẫn kiên trì học phát âm từng chữ cổ đại để giữ đúng lời hứa và làm bạn với sinh mệnh cô độc đã bị nhốt hàng trăm năm này. Vài ngày trước đại triều thí, hắn mang theo thịt nướng đến thăm Hắc Long lần cuối và thông báo mình chuẩn bị tọa chiếu. Hắc Long biết rõ hành động vượt cấp này vô cùng nguy hiểm, nhưng ánh mắt nó từ phẫn nộ chuyển sang bình tĩnh và kính nể trước sự thản nhiên đối mặt tử thần của cậu thiếu niên. Về phần Trường Sinh, sau khi ăn uống no say, hắn nhắm mắt lại và chính thức bước vào ranh giới sinh tử, quyết đem 5 năm tuổi thọ ngắn ngủi còn lại đánh cược lấy cơ hội cải biến vận mệnh để sống tiếp 500 năm. Quá trình tọa chiếu vượt cấp diễn ra cực kỳ thảm khốc, tinh huy bốc cháy từ trong ra ngoài, xé nát cơ thể Trường Sinh. Thế nhưng Hắc Long chấn động tột độ khi thấy trái tim hắn lại nguyên vẹn, hồng hào và trong suốt như ngọc lưu ly. Hóa ra Trường Sinh sở hữu thể chất vô cấu bẩm sinh, tinh quang không ở lại tẩy tủy mà đi thẳng vào tim tạo thành u phủ, hay nói cách khác, hắn đang trực tiếp thông u. Trước ranh giới sinh tử, Hắc Long quyết định trích một giọt chân long tinh huyết quý giá nhất của mình để cứu mạng hắn. Hậu quả là Long đại gia kiệt sức, biến thành hình dạng một tiểu cô nương xinh đẹp, lạnh khốc nhưng bị xiềng xích giam cầm dưới đáy vực. Không lâu sau, Trần Trường Sinh tỉnh lại trên giường ở Quốc giáo học viện. Cơ thể hắn chẳng những được chữa lành hoàn toàn, rượu cũ biến mất mà da thì còn trở nên đau thương bất nhập. Sức mạnh và tốc độ của hắn cũng tăng vọt đến mức khó tin. Nhờ tọa chiếu thành công, hắn đã có thể vận hành chân nguyên, chính thức bước chân lên con đường tu đạo. Ngày thi sát nút, Quốc giáo học viện bước vào guồng quay tu hành điên cuồng. Đúng vào thời điểm này, Trần Trường Sinh nhận được thu hồi âm của Từ Hữu Dung do Bạch Hạc đưa tới. Dù nàng vẫn dùng lời lẽ xa cách và dặn hắn tự giải quyết cho tốt, hắn lại thản nhiên chẳng hề bận tâm, chỉ mỉm cười giữ Bạch Hạc lại kinh đô nán chơi thêm vài ngày. Thời gian rất nhanh trôi qua, ngày đại triều thí chính thức diễn ra tại Ly Cung, quy tụ toàn bộ những thiên tài kiệt xuất nhất đại lục, rốt cuộc cũng đến. Giữa hàng vạn ánh mắt săm soi, nghi ngờ và chế giễu, nhóm Quốc giáo học viện lại được sắp xếp ở vị trí trung tâm uy phong nhất. Bất chấp áp lực khổng lồ từ dư luận, Trần Trường Sinh vẫn giữ phong thái điềm tĩnh vô song. Hắn bước vào vòng văn thí đầu tiên, nhẹ nhàng hạ bút, chính thức bắt đầu trận chiến đoạt lấy hạng nhất để giành giật mạng sống với thiên mệnh.
Đến đây thì cũng hết tập 8 Trạch Thiên Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.